Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư tôn thiền đức tăng ni, kính thưa quý Phật tử gần xa. Hôm nay là ngày 11 tháng 5 năm 2021. Chúng ta đang có mặt trên Zoom Phật Pháp. Lời nói đầu tiên, chúng con đeo đầu kính lễ Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Chúng con đeo đầu kính lễ chánh pháp vi diệu của Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Chúng con đeo đầu kính lễ tăng đoàn an lạc và kính chúc sức khỏe đến toàn thể đại chúng thân khỏe và tâm an trong Phật Pháp. Hôm nay chúng ta tiếp tục học bài kinh dạy về Đức Phật lịch sử, ngày thứ 74, tiếp nối khóa tu mùa đông, phần 5. Bây giờ mời đại chúng nghe tiếng chuông, sau đó chúng ta bắt đầu thực tập Phật Pháp. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Respectfully pay homage to the Buddha, the Honored One, the Worthy One, the Exalted One, the fully awakened enlightened One. Buddham saranam gacchami, dutiyambi Buddham saranam gacchami, tatiyambi Buddham saranam gacchami, dhammang saranam gacchami, dutiyambi dhammang saranam gacchami, tatiyambi dhammang saranam gacchami, sangham saranam gacchami, dutiyambi sangham saranam gacchami, tatiyambi sangham saranam gacchami. For refuge, I go to the Buddha, the Dharma, and the Sangha for the first time, the second time, and the last time. Furthermore, we would like to pay homage to the Buddha, the wonderful Dharma of the Buddha, and the harmonious Sangha. Today we keep learning and discover on teaching and the historical Buddha, part 5. Furthermore, I would like to wish my sister and brother be well, happy, and peaceful. Right now, we would like to invite the Sangha to listen to the sound bell, and then we practice meditation. Now please close your eyes and smile together. Thở vào, con biết con thở vào. Thở ra, con biết con đang thở ra. Vào, ra. Breathing in, I know I'm breathing in. Breathing out, I know I'm breathing out. In and out. Thở vào, con biết con đang còn sống và ngồi đây. Thở ra, con biết con đang còn sống và ngồi đây cùng thiền tập với đại chúng hôm nay. Vào, ra. Breathing in, I know I am alive. Breathing out, I know I am alive. And sitting here for practicing and learning the Buddha teaching together with the Sangha today. In and out.
con biết con đang thiền tập cho con. Thở ra, con biết con đang mời gọi ba con, mẹ con, anh chị em và bà con quyến thuộc của con cùng thiền tập với con hôm nay. Vào, ra, breathing in. I know I'm practicing meditation for myself and for my loved one and relative. Breathing out. I know I would like to invite my daddy, my mom, my sister, my brother, my relative and my friend to practice meditation and to learn the Buddha teaching together with me today. In and out. An tịnh thân hành, con đang thở vào. An tịnh thân hành, con đang thở ra. Vào, ra. Calming the bodily action, I'm breathing in. Calming bodily action, I'm breathing out. In and out. An tịnh tâm hành, con đang thở vào. An tịnh tâm hành, con đang thở ra. Vào, ra. Calming mental action, I'm breathing in. Calming mental action, I'm breathing out. In and out. Cảm giác toàn thân, con đang thở vào. Cảm giác toàn thân, con đang thở ra. Vào, ra. Feeling the whole body, I'm breathing in. Feeling the whole body, I'm breathing out. In and out. Cảm giác toàn tâm, con đang thở vào. Cảm giác toàn tâm, con đang thở ra. Vào, ra. Feeling the whole body and the whole mind, I'm breathing in. Feeling the whole mind, I'm breathing out. In and out. Ý thức toàn thân, con đang thở vào. Ý thức toàn thân, con đang thở ra. Vào, ra. Being aware of the whole body, I'm breathing in. Being aware of the whole body, I'm breathing out. In and out.
Ý thức toàn tâm con đang thở vào, ý thức toàn tâm con đang thở ra, vào ra. Being the whole mind, I'm breathing in. Being the whole mind, I'm breathing out. In and out. Thở vào, con biết con đang thực tập phương pháp tứ hoa. Thở ra, con biết đóa hoa trong con càng ngày càng tươi mát dần. Vào, ra. Breathing in, I know I'm practicing to water my flower. Breathing out, I know my flower in me become pressure and pressure, in and out. Thở vào, con biết con đang nạp thêm bình điện tâm linh của con. Thở ra, con biết bình điện tâm linh của con càng ngày càng đầy dần. Vào, ra. Breathing in, I know I'm charging my spiritual battery. Breathing out, I know my spiritual battery in me become fuller and fuller, in and out. Thở vào, con biết mỗi ngày nếu con quên thực tập tưới hoa thì đóa hoa trong con càng ngày càng héo dần. Thở ra, con biết mỗi ngày nếu con quên nạp thêm bình điện tâm linh của con thì bình điện trong con sẽ trở nên yếu dần và yếu dần. Vào, ra. Breathing in, I know if every day I forgot to water my flower and my flower in me become more and more wither. Breathing out, I know if every day I forgot to recharge my battery, spiritual battery, and my spiritual battery in me become weaker and weaker, in and out. Thở ra, thở vào, con biết sự sống của con mỗi ngày mỗi ngắn dần. Thở ra, con biết sức khỏe của con mỗi ngày
mỗi yếu dần, vào ra. Breathing in, I know my life will be shorter and shorter. Breathing out, I know my health will be weaker and weaker. In and out. Thở vào, con biết con đang tận dụng đời sống còn lại của con để làm điều lành, nói điều lành và nghĩ điều lành. Thở ra, con biết con đang tận dụng sức khỏe còn lại của con để thiền tập, tu học Phật Pháp và làm lợi ích cho tự thân và cho tha nhân ngay bây giờ và ở đây trong cuộc sống hiện tại. Vào ra. Breathing in, I know I am making use of the rest of my life to do wholesome, to do something wholesome, to think about something wholesome, to say something wholesome. Breathing out, I know I'm making use of the rest of my health to practice meditation daily, to learn the Buddha teaching daily, and to benefit ourselves and all the people right here and right now in the present life. In and out. Thở vào, con biết Đức Thế Tôn dạy rằng ngày nay đã qua, đời sống ngắn lại. Hãy nhìn cho kỹ ta đã làm gì. Đại chúng hãy tinh cần, tinh tấn như lửa cứu đầu. Hãy nhớ vô thường, điều đừng để tháng ngày trôi đi oan uổng. Thở ra, con biết con cố gắng tu học Phật Pháp để làm lợi lạc cho nhiều người. Vào ra. Breathing in, I know the Buddha have taught today over our life will be shorter and shorter. Looking deeply at what we did today, pray assembly, be assiduous and diligent at a fire is rescued out of the head. Remember impermanent. Don't let months and days pass by in vain. In and out. Thở vào, con biết mỗi hơi thở là sự sống. Thở ra, con biết
mỗi thực tập là thảnh thơi, vào ra, breathing in. I know every breath is life. Breathing out. I know every practice is calm and peaceful. In and out. Thở vào, con cảm thấy khỏe. Thở ra, con cảm thấy an lạc. Vào, ra. Breathing in. I know I feel happy. Breathing out. I know I feel calm and relaxed. In and out. Thở vào, con biết con cảm thấy khỏe. Thở ra, con biết người thân, người thương của con cũng cảm thấy khỏe. Vào, ra. Breathing in. I know I feel healthy and well. Breathing out. I know my loved one and relative also feel and calm in and out. Mời đại chúng ta mở mắt ra mỉm cười nhìn nhau. Please open your eyes and smile together and put your hand together and bow together. Yeah. Now I would like to invite the Sangha, the whole Sangha, to bring it together. Dear Dharma sister and brother, today we have two young novice monk who is studying studying and thinking, is good, is right or not, is good or not. And that time they follow us to study together, but something wonderful meaning, but think
think about it. Now we keep learning. Yeah. This the Dharma will always in motion. Not sometimes no working, but in this case always in motion. Working. Yes. Here before we here 2 days ago we study already. Other time before we study here, another time brings Siddhartha after his father Sododana. Now please answer for question to me. Other time brings Siddhartha asked his father for question, but other time the father say, I would like to close my hand. I would like to close my hand. I would like to pay homage to you. For question maybe out of my hand. I cannot answer. But here we see here, in order to make the prince forgot his will to become a monastic person by marrying the prince. Như vậy chúng ta thấy đó, sau khi bữa chúng ta học rồi đó, sau khi mà dạo 4 cửa thành mà thấy 4 cảnh Phật rồi đó, lúc đó thái tử xin xuất gia rồi không có được. Khi mà không có được rồi đó thì vua cha không cho phép đi xuất gia, thì lúc bấy giờ thái tử Siddhartha mới nói là nếu mà vua cha phụ vương mà trả lời 4 câu hỏi được thì con sẽ đi xuất gia, con sẽ từ bỏ con đường xuất gia, mà nếu trả lời không được thì con không có đi xuất gia. Thì như mình học bữa trước đó, thì cuối cùng trả lời 4 câu hỏi mà vua cha trả lời không được, thì lúc bấy giờ đó vua cha làm cái gì? Một là gì? Một là để mà cho thái tử quên đi cái ý định mà xuất gia, hay là mình nói là để ngăn cản cái con đường xuất gia của thái tử đó, bằng cách là lập gia đình cho thái tử. Có nghĩa là gì đó? Thì nãy mình nói rồi, in order to make a prince forget his will to become an novice person by marrying the prince. Here you see here in this case, Yosa, his wife name Yasodhara. Yasodhara là công chúa Yasodhara đó. Yeah, you see here. But thầy chỗ này thầy chỉ đưa hình ảnh nói tóm tắt cái lúc cưới thôi, chứ còn trong quá trình cưới thì phải qua những cuộc thi bắn cung nè, cuộc thi kiếm nè, rất là nhiều. Ở đây chỉ nói cái kết quả thôi. Here we see the picture, but before Priscilla and Yasodhara gets married all the time, Priscilla took a test by shooting arrow, by take a check around, ride a horse, etc. Many things to do. Both day and night, beautiful. Other time, both day and night, beautiful Rowan girl, Ray banquet, music, lute, and singing was ready to serve the prince. But such material thing cannot prevent the prince view of renunciation. Như vậy chúng ta thấy là cả ngày lẫn đêm, những cái tỳ nữ hay là những cô, những cái người ca múa hát đó, hay là những cái tiệc lớn, nhạc nè, sáo nè, đàn vân vân, sẵn sàng để phục vụ cho thái tử. Nhưng mà sao? Nhưng mà những cái thứ vật chất này đó không thể cannot prevent, là không thể ngăn cản cái ý định xuất gia, cái ý định của thái tử. Nhớ cái chỗ này là ý định xuất gia. The prince cannot prevent the prince view of renunciation. Chữ này nó viết tắt là nó cũng là từ bỏ, trong cái từ Phật học mình gọi là xuất gia luôn nha. This meaning let
living secular life for monastic life. This world. Chúng ta học. Here we can see here, both day and night, beautiful royals and girls banquet, music, lute, and singing was ready to serve the prince. Here many beautiful royal girls. Here we see here many music, many singing, many lutes. We can see here. This we understand more understand it. This brings Siddhartha and Yasodhara, his wife. At midnight, the prince entered the room to say goodbye to his beautiful wife and used some thrice means 3 times. The prince and Chana, his attendant, riding Kantaka horse, headed the east to cross the royal palace for the monastic life. Vào lúc nửa đêm đó, thì thái tử đi vào phòng, tức là vô phòng của người vợ của ngài đó, tức là công chúa Yasodhara đó, say goodbye, tức là tạm biệt người vợ đẹp và con ngon 3 lần, tức là vào phòng á, ông go in, enter the room and go out, enter the room first time, second time and last time, 3 times. Open the prince enter his wife room, first time, second time, and the last time, 3 times, you see. And for what? To say goodbye to his beautiful wife, his beautiful wife, and good son thrice, 3 times, the prince and Chana. Thì lúc bấy giờ đó thì thái tử đi vào để từ giả người vợ đẹp con thơ, vào phòng 3 lần, là thứ nhất, thứ nhì, thứ ba. Và thái tử và cùng sa nạc các người hầu đó thì cởi ngựa con truyền tắc. The name of horse là Kantaka. Here you see Kantaka. If you took a text out of time, they say what his horse name. We can remember Kantaka. Và đi về hướng đông, tức là headed the east, đi về hướng đông, to cross, tức là vượt qua cửa thành để xuất gia. Chúng ta nhớ cái cảnh tượng đó. Here we can see here. This is more clear. At midnight, the prince entered the room to say goodbye his beautiful wife, good son, 3 times. Yeah, this Rahula. Rahula. This is his wife. We would like to discuss here something. For example, if we are lay people, we don't have strong power. We don't have strong power. Other time, for example, we have a good wife, a very beautiful wife, have a son, but son in this case very young, so young, baby, kids. If in this case, if we play a role in being the prince, maybe first time, second time, and third time, maybe didn't say bye bye. Say bye bye, princess. So Yasodhara. In this case, princess go enter his white room first time, second time, and last time, and say bye bye. But say bye bye 100%. For us, if for the men, in this case, maybe have good idea to let secular life for monastic life. But in this case, when go to white room, maybe 20% go and
go into enter one room another time. Oh, very lovely. How can we let her? How can we let the kids, because the kids so young? If we are normal people or human being, we cannot do it. You see, but in this case, Rinsidaka, bye bye. This secular life, I would like to find out spiritual life, Dharma way, Dharma path is better for me. You see, so let Rinsidaka say bye bye and let. But in this case, you see, Vietnamese first. Thì trong trường hợp này quý vị thấy là thái tử đi vào phòng 3 lần, lần thứ nhất, thứ nhì, thứ ba. Nhưng mà trong trường hợp này á, nếu mà Yasodhara như mình học á, quý vị thấy không? Nếu Yasodhara mà trong trường hợp này mà không ủng hộ thái tử Siddhartha đó, giả vờ ngủ mà giả vờ. Nhưng mà nếu mà không có ủng hộ đó nha, mà công chúa Yasodhara chỉ cần nhắc cái thằng nhỏ cái nói giỏi ông đi tôi, ngắt cái nó khóc wow lên cái là triều đình với vua cha là thức dậy là bắt thái tử liền. Nhưng mà trong trường hợp này á, mình học Phật pháp mình phải hiểu chỗ này, công chúa Yasodhara ủng hộ thái tử Siddhartha hết 100%. Chỗ này rất là hay nha. Nhiều khi á, mà mấy người học mà không rõ chỗ này á, những ai mà học Phật pháp không rõ chỗ này á, mình nói chứ sao mà thái tử bỏ vợ đẹp con thơ rồi bỏ lầu đài, bỏ hết tất cả vị trí địa vị trong xã hội mà đi như vậy đó, thì cái điều đó rất là hy hữu, rất là hiếm có. Nhưng mà trong trường hợp này á, là mình phải nhớ là công chúa Yasodhara ủng hộ thái tử, cho nên thôi anh cứ đi, em giả vờ em ngủ thôi, giả bộ thôi, nhưng mà anh đi nha. Mà khi đi xong rồi thái tử đi rồi công chúa Yasodhara bực ngồi dậy tự nhiên khóc, sướt mướt là nói là chúc cho anh đi thành công. Sướt mướt ở đây có nghĩa là chúc cho anh đi thành công, em ở nhà sống một đời sống chung thủy, không kiếm thêm, không bước một bước nữa. Chứ còn trường hợp này ví dụ ở nhà đủ thứ chuyện hết, ở nhà vợ đẹp con thơ có, tôi có mấy đứa con mà ông mà đi ở nhà tôi kiếm người khác đâu có ngán đâu. Nếu mà người đời đó quý vị. Nhưng mà ở đây công chúa Yasodhara ủng hộ con đường thái tử đi tu 100%, cho nên đi nhưng mà ở nhà không son phấn nè, không có bước một bước nữa, rất là thuần thành, mà ăn mặc rất là đơn giản. Mình hiểu vậy đó, cho nên cái cuộc đời đi tu của thái tử công chúa Yasodhara ủng hộ trọn vẹn. Rất là hay cái chỗ này, đó là triết lý nhân sinh đó quý vị. When we see this picture, Prince Siddhartha enter his wife room and see her and his see his wife and his baby kids. In this case, if we are normal human or normal person, we cannot let wives and children and the kids. But in this case, we see his wife Yasodhara support him 100%. She sleep, but maybe only plays a role being sleeping. You see, support Prince Siddhartha, her husband way. Now you can let royal family, let me, let your kids. But when you find out, you search the Dharma and find out the Dharma, and then remember, go back family, go back royal family and support me again. Support me. Now I support your way. If you want, you let me, let your kids, and you can go go and search for the Dharma. When you got enlightenment, remember, dear loved one, remember, please come back home and kiss and support me. You see, it's a very wonderful
wonderful teaching from Siddhartha and Princess Yasodhara. If in this case, you see, in this case, if Yasodhara princess sleep, but in this case, no, maybe walking his her husband walking softly. Other time she heard his walking. Other time he what he hit. He sweat. What he maybe he make the maybe she make her baby become cry, and that time, and in this case, brings maybe a soldier, royal soldier or the king wake up and cut and brings the car. So in this case, she sleep but quietly. Now I support your way. If you want to let me let your kids and you can move smoothly, and I support your way. Very important. This is philosophy. If in this case, princess, his wife didn't support him, and she make her kids. You see, she make the kids, and Rahula become bride. Other time, people around her or around people in the royal palace, and wake up and catch him again. You see, very interesting story. And then later on, he left royal family and for monastic life. And later on, he became fully awakened one. And later on, Prince Siddhartha come back, the Buddha come back, Kapilavatthu, and support his royal palace, the king, father king, and his wife also. It's very important. Cho nên cái đó rất là quan trọng khi mà thái tử mà ra đi mà không có cái sự ủng hộ của công chúa Yasodhara ra đó là rất là trở ngại đó quý vị. Thì ở đây mình học tiếp. Crossing Anuma, and then crossing Anuma River, the prince himself saved up hair and birds, put on Saramana robe. Saramana robe means monastic robe. Saramana robe means monastic robe, and told Channa to bring his hair and royal belongings back to his father as evidence. Sau đó thì từ giả hoàng cung rồi đó, thì lúc bấy giờ đó, vượt qua cái sông Anuma River. Sông mình có cái bài hát tiếng Việt là dòng Anuma sóng nhấp nhô bờ râu xanh đó. Nếu mình đi gia đình Phật tử mình có cái bài đó mình biết. Thì thái tử tự thân của thái tử cạo bỏ râu tóc, save up hair and beard, tức là cạo bỏ râu tóc nha, cạo bỏ râu tóc và mặc cái y của người xuất gia. Saramana tức là y của sa môn đó, là mình có thể là nó là monastic robe, và bảo Sanak mang những cái tóc của ngài, his hair, bring his hair, và những cái vật dụng của hoàng gia là ngài mang theo đó, chẳng hạn như là đồ của thái tử đó, trở về cho vua cha như là một cái bằng chứng, as evidence, như là bằng chứng. Here we can see here more clearly. This Prince Siddhartha, you see, but here you can see here more clear. This is a river, Anuma River. You see here, very clear. But here, Prince and his attendant Channa crossed Anuma River. But I would like to write more one sentence. This river means symbolize the river stream of samsara. You see, or lustily read. Thì cái thái tử và
và người hầu tức là tên là Sanak đó vượt qua cái dòng sông Alama. Thì cái dòng sông này đó, nếu mà mình không học ở đây, mình không có giải thích luôn á, thì mà chúng ta không có hiểu được. Thì ở đây á, là dòng sông đó, nó tượng cho cái sông này á là tượng trưng cho dòng sanh tử luân hồi, hay là cái dòng tham ái. Quý vị thấy cái đây là cái nghĩa biểu tượng. This the meaning symbol, tức là cái nghĩa biểu tượng. Cho nên cái dòng sông đây á là dòng sông tham ái nha quý vị ha. Đây là con ngựa, đây là Chana, tức là kiềm trắc nè. Con ngựa tên là Kantaka, và his attendant name Chana, tức là Sanak. Quý vị nắm chỗ đây nha. This is wonderful meaning. Somebody can ask you what is the river stream means. What does the river stream mean? Other time you can say the river stream means samsara or lustly rich. Is clear? Yes. It's the meaning of symbol. The meaning of symbol when we say the river, but this the source of this river and the Kantaka horse cross the other river is the meaning of symbol. Đó là cái nghĩa biểu tượng. Thì chúng ta biết. Here is more clear to you. The prince himself saved up a hare and bird, put on samsara robe, monastic robe, and told Chana to bring his hair and bronze belongings back to the father as evident. Here you see here, cause he himself saved up hair. You see here the picture here, and this bronze belonging, maybe the robe of Princess Sirota, this Chana, the Kantaka here. So như vậy chúng ta thấy trước khi mà chúng ta thảo luận tiếp thì chúng ta nghĩ cái gì về cái ngữ cảnh mà xuất gia của Thái tử Tất Đạt Đa trong trường hợp mà công chúa Gia Du Đà La giả vờ ngủ, hoặc là ủng hộ hay không ủng hộ theo cái quan điểm của mình như thế nào. Right now, before we keep learning some more and more, other time we have time to discuss this thing. Brinsata, what the meanings? When we study here, we see the picture Brinsata and his wife, and he entered her wife 3 times. And what the meaning right now? We would like to discuss this one by one. Bây giờ thầy muốn mời đại chúng cùng chia sẻ chỗ này. Right now, I would like to invite Brother Minh Đạo to share this. When Prince Siddhartha enter his wife 3 times, and then we discuss it. Yes, now please. What we would normally see as entanglements. So, like you mentioned, a normal person would, say if a normal lay person decided to leave the secular life for monastic life, you know, they would try and say goodbye to their loved ones, and, you know, maybe instead of 100% devotion or 100% resolve to do it, you know, they might falter a bit because seeing the lovely wife and the young child, I mean, it's natural. The heart swells with love and compassion towards the people that we love. And the Buddha had almost he had perfect compassion and understanding, knowing that if he did leave and he could gain
knowledge and understanding that would benefit all people. So yes, he could have gave up and decided to live a secular life, and he would have had a really good life, and maybe a few people would have benefited, but he had understanding to know that the whole world would benefit for ages if he made the decision to leave. And I wanted to also note how, Yasodhara was also a very good, if anyone was to be the Buddha's wife, she was definitely the kind of person that could fit the bill. Because she also, she had a very compassionate heart. She always tried to help people, to feed the poor, to clothe the poor. She was, the Buddha, I think, there was a story I was reading in Old Past White Clouds, where it talked about how the Buddha had encountered her, and he really admired her compassionate heart, and how she also had the desire to end people's sufferings, to find a way to minimize suffering. And I think that motivation was what allowed her to have the strength to not pinch the baby and make it go wah, wah. But I mentioned before, she also understood that even though it's going to be very difficult, it's going to hurt the heart, much more benefit would come out, which is like allowing her husband, Prince Siddhartha, to go and find enlightenment, to find the Dharma, so that when he came back, he could offer a way out of suffering for everybody. And I think that took a lot of courage on her part and a lot of sacrifice on her part, because we have to also remember great deeds and great things aren't accomplished without even greater sacrifice. So, and I remember the Buddha he liked to tell past life stories to children. Whenever the children would gather, he'd tell them stories of his past life. And I remember him telling a story about a young man who wanted to be a monk, a monastic, and he met a woman that they fell in love, like they had that instant true love connection. And she wanted him to marry her, but he says, I'll only do it under one condition. When it comes time for me to leave for the monastic life, you have to agree. And that vow meant in every lifetime they would come together, and whenever it came to it, she would honor the vow to let him leave. So that shows that this is lifetime after lifetime after lifetime of merit, that not only did Siddhartha create merit, but also Yasodhara in her past lives with him as well. That together they created the merit that enabled the causes to be present for in this final lifetime, in this final incarnation of Siddhartha, of the Buddha, that the perfect amount of merit and karma that Yasodhara had made through being an honorable wife and honoring her vow to let him leave, and then him finally being incarnated to finally find the Dharma and preach it to all humanity and all living, all life. It shows that there was so much coming together at one point to allow that what would have been an unsurmountably difficult decision for him to leave. There's a lot of merit that was behind that let him do it, that maybe we don't really have so much of, but that should inspire us to, in this lifetime, here and now, to create the merit necessary day after day to build up the causes and conditions necessary for us to make the sacrifices that we need to pursue the Dharma, so that in this lifetime and the next lifetime and the next one after that, we're constantly creating, we're constantly spinning the wheel of the Dharma in our own lives, so that eventually we also will reach enlightenment, arahathood. We will also be awakened. And I think it might take that, but day by day we live this, and we remember the example of the Buddha and Yasodhara and Rahula, and remember what they did to inspire us to try and do the same. Yes, very clear.
Sister Jyoti to translate the main idea, main point, and we more discuss. Minh Đạo, someday you have to learn Vietnamese so you can say Vietnamese too. I know. After I just stopped talking, I was like, oh, this is going to take forever to translate. I'm so sorry. Next time I have to record it, you know. Well, it's a good thing that these get put on YouTube forever, so that eventually we can come back to it, maybe. Okay. Now let me try my best. Minh Đạo có nhắc tới Phật là một người rất là đặc biệt. Bởi vì nếu mà Phật không phải là người đặc biệt đó, thì sẽ không có thể nào mà bỏ gia đình và vợ đẹp con để mà đi tu được hết. Bởi vì Phật đã vào trong phòng của vợ tới 3 lần đó, rồi nhưng mà cái lần cuối cùng thì Ngài quyết định Ngài ra đi. Thì Phật ra đi thì Phật nghĩ là mình sẽ, nếu mà mình ra đi để mà mình có cái cơ hội để mà mình giúp được nhiều người hơn. Thì nhưng mà vợ của vợ công chúa thì cũng rất là đặc biệt luôn, là công chúa cũng là người mà giúp đỡ những người nghèo và giúp đỡ những cái người mà bị đau khổ, muốn chấm dứt những cái niềm đau khổ của tất cả mọi người. Và thì công chúa đã giúp Phật để mà đừng có đánh thức đứa con dậy, để mà cho hoàng tử có thể đi được một cách dễ dàng. Thì khi mà Phật đi rồi đó, lúc đó là hoàng tử, thái tử đi đó, thì nếu mà thành công đó, thì thái tử sẽ về và sẽ giúp đỡ cho gia đình, cho vợ, cho vua cha, cho tất cả mọi người. Thì trong cái thời gian đó thì Phật cũng hay kể cái chuyện là những cái đời về trước là người vợ thì hai người lấy nhau, nhưng mà rồi người chồng cứ nói với vợ là phải cho người chồng đi tu, nếu mà đủ cái duyên á thì cái đời sống của cũng như là những cái đời sống trước của cái đời cái kiếp trước của Phật đó, thì đã lấy vợ xong rồi cho phép đi tu, được phép đi tu này nọ đó, thì cũng đã vài lần như vậy, và có lẽ là cũng rất nhiều chứ không phải vài lần. Nhưng mà cuối cùng thì Phật cũng đã từ giã được hoàng cung và để đi tu, để có thể giúp đỡ được nhiều người hơn. Thì đại khái là Minh Đạo nói như vậy. Thì thưa thầy, con có một cái câu hỏi như thế này, con không biết là vậy khi mà Phật bắt đầu đi tu đó, cũng như là trước khi mà từ giã vợ đi tu đó, thì lúc đó Phật có biết là Phật sẽ thành công hay không, hay là lúc đó là Phật chỉ mới có đi để mà tìm xem là mình có thành công hay không? Cũng như là trong cái lúc này đó, cũng như là thầy có nói là sẽ trở về để mà giúp đỡ. Vậy vì nói là mình đi để mà mình giúp đỡ được nhiều người, nhưng mà thực ra thì lúc đó là Phật có biết là Phật có thành công hay không cái lúc đó? Cô nói tiếng Mỹ, sau đó mình thảo luận cái này. Yeah. Okay. I have a question. You know, when he say, before he left, he leave for he leave the secular life to the monastic life. I don't know that if he know that he will get enlightenment, perfect enlightenment. At that time, because he, we keep saying that, he living for the monastic life because he can, end the suffering
he can help more people. But I don't know at that time if he knows that he will, success or he's not, because at that time he just entered. He doesn't know that he will or will not. That's my question. That's a really good question. I think that, because he was gambling, I think, a little bit, like, maybe, wow. Yeah, you can say the question. That's a good question for time. Yeah. Now in Vietnamese first. Như vậy á, thưa đại chúng, thưa cô là như thế này nè. Thật ra đó, như nãy Minh Đạo có nói đó, trong Chataka, tức là trong tiền thân truyện đó, trong Tataka thì Đức Phật hay là Thái tử Tất Đạt Đa và công chúa Yajurara có làm vợ làm chồng không phải một cái đời này và nhiều đời trước nữa, là trong Chataka truyện đó, truyện tiền thân của Đức Phật đó, Reverse Life Story of the Buddha đó, thì công chúa Yajurara và Thái tử Đạt Đa là làm vợ làm chồng, không những đời này và nhiều đời trước nữa. Nhưng mà bữa mình học ở đây là một cái kiếp cuối, đời sống cuối cùng của Đức Phật hay là của Thái tử Tất Đạt Đa, làm vợ làm chồng, cái đây là cái đời sống cuối cùng. Và lúc nào làm vợ làm chồng cũng có một cái đứa con hết á, tên là Rahula, đời nào cũng vậy, trong Chataka kể như vậy đó. Thì ở đây như mình học hai cái sự tiên đoán á, hai cái sự tiên đoán mà được tin cậy nhất á, là Asita, mà tiên đoán hai cách, một là làm vua đó, bữa mình học đó, một là chọn con đường làm vua, hai là chọn con đường xuất gia thành chánh quả. Và cái người thứ hai mà quyết đoán nhất á, đó là Anya Kondanya, chọn Thái tử Siddhartha sẽ từ giã cái đời sống hoàng gia và sẽ trở thành một vị xuất sĩ không nhà, cuối cùng trở thành vị giác ngộ chánh đẳng chánh giác. Đó là một cái sự thật. Còn trong trường hợp này á, như cái câu hỏi vừa đặt ra đó, thì mình thấy đó, thì cái con đường tâm linh của Thái tử Đạt Đa không những tu nhiều đời nhiều kiếp, cái đây là kiếp cuối, cho nên con đường mà lìa bỏ cái đời sống thế tục đó, để đi vào cái đời sống xuất gia và cuối cùng tìm được chân lý và giác ngộ đó, đó là một cái sự thật. Và cái kiếp sống cuối cùng, và cuối cùng riêng cá nhân của Thái tử Đạt Đa đó, nếu mà con người không có giác ngộ thì không có đặt 4 câu hỏi mà làm sao cho vua cha, làm sao cho cha giúp con trẻ mãi không già, làm sao cho làm sao cha giúp cho con khỏe và khỏe hoài không có đâu, làm sao cha giúp cho chúng sinh hết khổ, và câu cuối cùng là làm sao cha giúp cho chúng sinh sống mãi. Như vậy đó, 4 cái câu hỏi như vậy đó, thì đây là một cái người giác ngộ, và nhất là con người vì nguyện lực mới hiện ra cái đời này, và hơn nữa là cái sự giác ngộ và tìm cầu chân lý đó là nằm trong cái lòng bàn tay của Thái tử Siddhartha, đã biết rõ ràng như vậy, cho nên cuối cùng Thái tử mới chọn con đường đi tu. Cho nên ở đây trước khi mà mình thảo luận nữa, thầy nói ở đây chứ cho đại chúng, nhất là tiếng Mỹ, sau đó rồi chúng ta thảo luận thêm. Thì dear Dharma sister, brother, in my views, in the Buddha teaching, but in this case, this is the last line of Princess Siddhartha Gautama and Princess Yasodhara get married. Not only this line, but previous line, they are married each other many time, many lifetime, reverse time. In Chataka story or reverse story of the Buddha. Other time, if we study Chataka in Khuddaka Nikaya, Khuddaka Nikaya, other time we study, they are married each other. Not only this line, but also reverse line. They are husband and wife other, but they have only one son. His name Rahula. But this slide we went a few days ago. We studied. This is my last slide. This is Princess
Prince Siddhartha Gautama last life, and the way for him to search or to find the Dharma, to find the enlightenment, other time is real, is in his will, is strong will for him, because when he puts for weapon to his skin, how can my daddy, how can my king father keep me young forever, keep me strong, never pain, and keep happy people live forever, and happy people finish suffering like that. That's for Western. And other time, if normal people, if Prince Siddhartha Gautama, who was normal people, cannot put for Western. So very he has strong will. He have a Dharma way for him. Dharma way for him very clearly. And then when he would like to let royal family for monastic life, other time I think his become successful 100%. This is very perfect. Như vậy chúng ta thấy thầy thảo luận thêm cái ý này nữa. Như vậy trong trường hợp này thứ nhất là cái sự ủng hộ của công chúa Gia Du là 100%. Và như nãy Minh Đạo có nói đó, nếu mà trong trường hợp này mà công chúa mà đem ngắt cái nhỏ hay là đánh đứa thái tử hoàng tử nào là khóc lên đó, là cái sự báo động hay tiếng khóc là triều đình và lính trong triều đình sẽ bắt liền. Cho nên cái trường hợp này rất là hay, là cái sự ủng hộ của công chúa Gia Du là ủng hộ 100%. Còn nếu không có sự ủng hộ này Nam Mô Phật nằm mơ mà thái tử được đi đó, không cách nào đi được. Tự hai vợ chồng sống chung với nhau mà sao mà từ giả, sao mà bỏ được mà đi khi mà không có sự đồng ý của người vợ. Cho nên trường hợp này mình là người tu học Phật, mà nhất là người mà hồi giờ học mà không có nắm được cái chỗ này đó, mình tưởng đâu là sao thái tử đi mà bỏ hết tất cả gì này kia. Không có cái sự ủng hộ mà cho thái tử Siddhartha mà đi thành công là do sự ủng hộ của công chúa Gia Du là rất là hay cái chỗ này. Và hơn nữa là mình học cái ý thứ hai nữa là gì? Trong trường hợp này là nhưng mà nếu mà trong trường hợp này thái tử mà có một cái tình yêu và một cái mái ấm gia đình rất là hạnh phúc, thì cái tình thương này là tình thương nhỏ, rất là nhỏ. Tình thương nếu mà mình nói theo danh từ Phật học là tình thương thế gian, hay là tình thương hẹp hòi. Còn trong trường hợp mà bỏ cái tình thương hẹp hòi nhỏ nhoi này, hay tình thương thế đời thường mà đi tìm chân lý, thì có một cái tình thương rộng lớn hơn, không có giới hạn. Tình thương này là bao la, cho nên chỉ có Phật mới có cái tình thương này thôi. Mới đem hết cái tình thương khi mà thành được chánh quả rồi, đem hết cái tình thương này mới cứu độ cho chúng sinh. Trong đó có gia đình, trong đó có vợ đẹp, con ngon của mình. Sau này đi tu rồi về độ cho công chúa Gia Du Đà La, độ cho con của ngài đi xuất gia, công chúa Gia Du Đà La xuất gia, và vua cha, và nói pháp cho vua cha luôn. Đó thì mình học thêm cái ý nữa là bỏ cái tình thương ở đời và tình thương hẹp hòi, nhỏ nhoi, và đi tìm cầu chân lý và đạt được kết quả tình thương lớn, sau đó mới cứu độ chúng sinh. Đó là một cái đặc biệt của Đức Phật mà cho nên bữa trước mình học Đức Phật là ra đời là vì nguyện lực mà ngài ra đời, còn mình ra đời là vì nghiệp lực. Cho nên hai cái nó khác biệt hoàn toàn. Đóng vai trò mà mình là thái tử nằm mơ mà mình bỏ dạy gì mình đi chơi uống ở nhà hưởng thụ, ở nhà làm gì, đó là tình thương hẹp hòi. Nếu mà mình nhiều đó thì mình đâu có cái tình thương rộng lớn. Rất là hay cái chỗ này. Now we mention two meaning. First meaning we see here he had Prince Siddhartha Gautama had small compassion or secular compassion. If he had wife, had son, had royal palace, from family,
have a king and continue. If he want to become a king, for him very easy. But he left normal compassion or secular compassion or small compassion for him to go to learn the Dharma with two masters. We will study later. Alala Kalama and Uttakarama Buddha. And then after that, he fight the Dharma, and then he become fully awakened one and awakened and enlightened one. And then he have universal love, universal compassion. You see, less small compassion, and he gets the righteous compassion. We can say limitless compassion or universal love and compassion. And then he his teaching to human being, to living thing and living being with limitless compassion, universal compassion, love and compassion. Other time when he save and help living being, including his family, royal family, his wife, his Rahula, his young kids, his father and his royal people in his palace. He helped on, and later on when he got enlightenment and he compares his to his palace, and he support his wife Yasodhara, who became bhikkhuni, monastic person, and Rahula also became monastic monk, monastic person or two. And then people who live in the royal Arthama, most of them follow the Buddha way, become a novice person, and Arthama practice the Buddha teaching. And when the Sangha is more and more noticed, other time the Buddha teach later on. Now we only discuss that first universal limitless compassion love, less small compassion or secular compassion. He got universal compassion and limitless compassion. Very important. So, you see, if he nurture and develop family compassion, or other time small compassion, or we can say normal compassion or secular compassion. Let that, and he got big one, biggest one. And sister, you see, ask that question. You see, in now searching the Dharma, for him successful, he know this is my last life, and that's why when I left my family, my secular family, my royal family, my wife, my kids, at the time I am able to find the Dharma by practice myself. And then I find the Dharma, and then I got enlightenment, and I will come back and I support you. Other time, his wife, Yasodhara, I'm so happy. Now, you follow your way. I feel sleep, but I know what you do. I know what you did. I know. If I don't support you, didn't support you, I beat you. I beat the Rahula. Maybe he will become pride, lowly, and the people around you, maybe they cut you, and they revenge your way. Revenge bring that way. Other time he cannot let run. Not easy to let run family for monastic life. It's very important. Yes. Now have some idea to discuss it. It's very philosophy. Như nãy chú Minh Đạo có nói là the old past and white cloud là đường xưa mây trắng, có nhấn mạnh chỗ này.
cái cuốn đó để gửi cái link cho đại chúng, cho cô Diệu Thí, cô Từ Bi Lạc và đại chúng nghe thêm, là cái cuốn đó rất là hay của Đường Xương Mây Trắng của Thiền sư Nhất Hạnh đó. Nó có cái MP3, it's an MP3 right now, Vietnamese MP3 and English MP3. It's white glow and old past and white glow, rất là hay. Thì sẽ gửi thêm để cho quý Phật tử nghe thêm cái đó. Right now, do you have some some idea to say? Next step. Now we discuss next step. What do you think about Brinsaka and his attendant Chana? The eating guest of a royal family, royal palace, and then the meaning of the river. You know it, and we just study. The rivers symbolize of the river symbolize the river stream of samsara or sensual pleasure. You see, normally this figuratively meaning. You see, if the river Anoma river so big, how can if we think the normal Kantaka hut, how can it carry 2 persons? two person, but 2 persons so big, so heavy. How can Kantaka hut carry them to cross the river? This symbol, this meaning of symbol. You see? Thì thầy nói đó, cái bước thảo luận cái bước nữa là thật ra thì cái dòng sông này là dòng sông chỉ cho dòng sông tham ái, mà dòng sông mà nếu mà mình hiểu cái nghĩa đen không á, cái dòng sông nó thiệt lớn mà sao con ngựa kiền trắc là con ngựa bình thường mà sao mà nó vượt qua sông được mà chở 2 người nữa, thì cái đây cái nghĩa biểu tượng thôi, có nghĩa là gì, là 2 người á đi cùng con ngựa, có nghĩa là cùng hướng đi, cùng một hướng, tức là Chana đó, Sanak đó, ủng hộ con đường. Ở trong á, thì công chúa Yajuvara, ở ngoài là Sanat, ủng hộ con đường của thái tử. Cho nên nó một cái người cận vệ, cận thần, tức người là hộ trì gần gũi nhất mà ủng hộ con đường đi tu của thái tử, cho nên nó đánh thức là dạy liền. Đó quý vị thân, đó cái người trung thành á, thì cái điểm này mình thấy á, mình làm đạo cái gì cũng vậy, khi mà có cái người mà trung thành với mình á, hộ trì mình mà trung thành với mình á, việc gì cũng thành công hết quý vị. So in this case, we inside, you see, bronze palace Arathama, his wife, Princess Yasodhara, and this inside, now outside, Chana, his attendant. He also Chana who's support Prince Siddhartha 100% too. In this case, if Chana, his attendant, who was not faithful to Prince Siddhartha, Prince Siddhartha never left his royal palace for monastic life. So here, in this case, you see 2 persons on the Kantaka hut. What the meaning is support. You see, this the same way, the same idea. Siddhartha, Gautama have 2 persons. But Chana, his attendant, support Siddhartha 100%. Both of them have the same idea. Now, if you left the royal family for monastic life, inside you have your wife, Princess Yasodhara. Outside, I am Chanas. I was Chanas. I also support you. When you need, I'm here for you. I support you 100%. So, on the heart of Kantaka, you see, it's the same idea, the same will, the same, yes, the same way, the same idea. Support each other. And this guy, Chana, who is outside, support the Prince Siddhartha.
So in this case, in life, when we do something, we did something, we are doing something all the time, all the way. We should have the person who have the same idea and support us 100%, maybe 80%, maybe 90%, sometimes 50%, sometimes less, sometimes more. But most of person who have the strong will to support our way all the time, what we do is easy for us to become successful. You see, and it's very important. Now we discussed that idea. I would like to invite Brother Mindao. So, yeah, I agree. Chana would have been a pretty big blessing to the Buddha. I mean, just beyond the fact that, like, him being a royal attendant, he probably would have taken a royal vow to serve the Buddha his whole life wholeheartedly. But then once the Buddha had basically made up his mind to leave the royal life, that essentially ended Chana's responsibility to the Buddha, but he decided to go with him anyways. And I remember reading that he pleaded with Siddhartha to let him follow him. Like, okay, you're going to be, like, he was basically like, oh, Siddhartha, you're going to be a monk. Well, let me still attend to you. And Siddhartha was like, that's ridiculous. A monk can't have a royal servant, you know? But it just shows his heart that he was like, he was 100% dedicated to serving the Buddha. And he says, you know, you need to go back. You know, first you need to give evidence that, you know, I'm doing this, take my hair and my jewelry. And then second, he's like, you need to go back because of Yasodhara. Like, you need to support the people that I've left behind, because he's basically like, you know, the Buddha knew that he needed to let go of all attachments. And I think that even meant letting go of other people's attachment to him, you know? Because Chana had an attachment to Prince Siddhartha, you know, that serving mentality. He had to, for his own good, he had to be like, okay, you need to go back. And, you know, it's and the fact that, you know, they crossed the river, the meaning of the river, you know, when you said lust and greed, you know, those are, I think, what it's trying to say is those are probably the two most, the strongest obstacles to making the decision to follow the monastic life, because greed is the desire to acquire things. You know, a lot of times people don't want to give up their life. They don't want to give up the prospect of wealth, you know, so they don't become a monk because they value treasures or objects. And then with lust, it's more, I think, the river symbolizing that is we have this biological desire to basically be with someone else, to have attachment to others, to continue the human species in that manner. And the fact that he had to cross that river, the Buddha had to conquer that stream of samsara as his first, like, the first, I guess, physical test of his resolve. You know, to cross the river of greed and lust to get to the other side so he could actually become what he wanted to become a monastic. And then, of course, cutting his hair off, shaving his beard as a statement of resolve. And I remember reading that in the Vedic tradition, a lot of times cutting your hair symbolizes starting that path, but then also a lot of, I think, Vedic priests would actually just tie their hair in a knot as a way of showing dedication. But he had such resolve that he's like, I'm doing away with all of this. He's like, anything to make people recognize who I am. I'm giving up my hair, I'm giving up my beard, I'm giving up my sword, my jewels, I'm wearing the clothing of a monastic. He was getting rid of all identifying factors
his wife, his son, his attendant, his wealth, his status, his beauty, cutting the beard and cutting the hair, coming from someone that just recently had a beard and long hair. I get how difficult that is. You attach to your own idea of yourself. And the Buddha, he was like, I'm getting rid of this. He's like, this is my path, this is my dedication. And I think that all these things symbolize, they seem small to us, like, oh yeah, he crossed a river, big whoop, he cut his hair. We all get haircuts. He shaved his beard. Oh, we shave every day. We have this mentality maybe to think, okay, little things. But as you mentioned, these things symbolize much bigger concepts to show us the Buddha's dedication, and perhaps a little bit of what's required of us, the level of dedication to shed what we even think about ourselves, to shed what we hold dear to ourselves, to kind of follow the path of the Dharma, to not be so afraid to sacrifice the little things for even the chance of attaining the end of suffering. So that's my opinion on it. But yeah, thank you. Please, I'm sorry, Dutwi, if you have to translate this again. I'm sorry. It's okay. It's okay. Minh Đạo. Minh Đạo có nói về cái người mà đi hầu cho thái tử là Chana, thì người đó rất là trung thành với thái tử khi mà thái tử còn là ở trong hoàng cung. Thì một khi mà thái tử đi ra ngoài, bỏ hoàng cung để mà đi ra ngoài để đi tu, thì Chana cũng có thể bỏ thái tử, bởi vì thái tử không còn là thái tử nữa, mà là thái tử đã bỏ đi rồi. Nhưng mà Chana đã bỏ để mà trung thành với thái tử, là bằng cách là thái tử nói là Chana phải trở về vào cung trở lại để mà giúp đỡ những cái người mà thái tử đã bỏ đi, ví dụ như vợ con rồi vua cha chẳng hạn này nọ, thì Chana phải trở về để mà giúp đỡ những người đó. Thì qua cái dòng thì hai người thì Minh Đạo có nói đến cái qua hai người qua cái con sông, thì đó là cái con sông mà trở ngại nhất. Có hai cái điều trở ngại nhất là cái lòng tham và cái tình luyến ái. Thì thái tử đã qua được cái con sông đó để mà đi tu. Thì thái tử đã thắt tóc. Đó là những cái biểu tượng như là cắt tóc, cạo râu, rồi bỏ hết tất cả những vật dụng của hoàng cung, đưa tất cả những cái đó về đưa Chana để về trở lại. Thì đó là những cái biểu tượng mà cái Phật cắt đứt tất cả những cái quá khứ đó, để mà ngay cả con cái nữa, ngay cả con và vợ nữa, và thái tử cũng đã cắt đứt để mà thái tử đi tu. Thì nhưng mà Minh Đạo có nói đến một cái nữa là ví dụ mình cạo râu hoặc là mình cắt tóc, cái đó là cái điều mà thường mình vẫn làm. Nhưng mà cái đây là một cái biểu tượng đó, là cắt bỏ tất cả để mà đi tu đó. Thì Phật đã bỏ những cái nhỏ như vậy, những cái mà đã ở với Đức Phật đã bao nhiêu lâu rồi, ví dụ như vợ con rồi hoàng cung rồi quần áo rồi tất cả những cái vật đó để mà Phật có thể đi tu và có thể thực hành. Dạ. Cảm ơn cô Diệu Thúy đã chuyển ngữ. Hai nữa thầy nói thêm hai ý nữa, two idea. Như vậy đó quý vị thấy á, là cái dòng sông một bên á, là tượng trưng cho một bên này á, là tượng trưng cho đời sống đời thường, mà bên dòng sông bên kia, cái bờ bên kia á, là tượng trưng cho cái đời sống ly trần, là đời sống xuất gia. Đời sống bên này á, cái bờ bên này á, cái này cái nghĩa biểu tượng nhiều hơn. Cái bờ bên này á, là tượng trưng cho cái đời sống bình thường, đời sống thế tục, đời sống đời thường. Còn cái bờ bên kia á, là tượng trưng cho cái đời sống á,
là xuất gia và đời sống cắt bỏ tham ái. Cho nên khi mình học ở đây cái nghĩa này là nghĩa biểu tượng nhiều hơn. Còn mình nói là con ngựa bay qua sông, mình không biết gì đâu. Nhưng mà các nhà viết sử người ta thêm cái chỗ này vô để người ta nói bờ bên này là cái đời sống bình thường, đời thường, bờ bên kia là đời sống giác ngộ. Bởi vì bỏ hết tất cả cái đời sống đời thường qua bên bờ bên kia là đời sống giác ngộ. Đó là cái nghĩa biểu tượng, đó là cái ý thứ nhất. Và thầy nãy nói quên nói thêm cái chỗ mà tiếng Mỹ chỗ này, nhưng mà nói thêm tiếng Việt xíu là trong cái quá trình mà Thái tử Bồ Tát Siddhartha từ bỏ tất cả đời sống hoàng gia đó, trong cái khoảng thời gian này người vợ ủng hộ bằng cách là không có trang sức nè, và sống đời sống bình thường nè. Ông giữ tinh tiết với Thái tử là không có lập gia đình, tức là ở nuôi dạy như cũng nuôi con, không có trang sức, không có make up, không có gì hết, rất là tốt. Đó là cái ý thứ hai. Và cái người mà trung thành nữa là sa nặc, là đem những cái bằng chứng mà Thái tử cắt bỏ râu tóc và cái đồ hoàng cung jewelry, tức là những cái vật báu của Thái tử đó, đi về để cho báo vua cha là Thái tử đã đi rồi. Đó thì ba cái điểm này chúng ta cần biết thêm. Right now I would like to say some idea more. First idea about when Prince Siddhartha Bodhisattva left his royal family for monastic life. In this case, at home, at the royal family, his wife, Princess Yasodhara, who lived along with take care of his baby kids, and then she never make up decorations. You see, live normal life. She live a life of normal, very normal. She live a normal life, and she never gets married. You see, if in this case the husband left her in the royal family, many people around her, many men. If the wife is not faithful, the wife who is not faithful to him, to her husband, and the wife may be, if you let me at home, I have a lot of men rotate me, and maybe I guess one or two depend on me, other time in my hand. You see, but in this case, his wife, Princess Yasodhara, who never gets married, who never got married. You see, and first meaning, second meaning in this case, Channa, his attendant. Another say, now you follow me, you support my way 100%. But other time I cut my hair, I save my birth, I rob my, I give up my bronze jewelry, rob, and now you please print something bronze belongings for go back for going back the royal palace. At the time you bring something like this, and remember told my daddy, my king father. Now I really left royal family for monastic life. Now please remember, you support me by carrying some royal belonging to go back the royal family. At the time you give something like this to my daddy, to my father king, and now you tell my King Sudarana, now I am not secular. I'm not a secular person. I'm a monastic person right now. Now you support me, but at the time his attendant Channa support him. That's why. So four something. But two persons support him 100%. But one more thing. Kantaka heart. Also, the main rose also support him. Kantaka
When Princess left Ron's family for monastic life, Channa rose on Kantaka horse to go back royal family. Other time you see Kantaka horse. Few days ago, Kantaka horse will pass away. Few days ago, Kantaka horse will pass away. If we have time to go to India in Kabilavatthu, on the way we visit the four holy places of Buddhism, we will go to visit Kabilavatthu, but Kabilavatthu not far away from the horse, not far away from where the horse, the place where the horse passed away. And another time we have time to walk in around 10 minutes from the Kabilavatthu to the place where the horse passed away. Other time we see first person who spot his wife, Princess Yasodhara. Second person, Channa, his attendant, and the third person, the third animal, Kantaka horse. when you have that, other time some Dharma teacher say how many person, how many point, how many person support. Other time remember three, three character. Princess who's which support first like this three characteristic. Other time we know. That's it. Như vậy mà chúng ta học á, cái gì được ủng hộ là một là công chúa Yasodhara, người thứ hai á là ủng hộ là Channa, là Channa tức là Sanak, và cái nhân vật thứ ba đó, nhân vật là character. Nhân vật thứ ba đó là gì? Là con ngựa kiền đắc. Nhiều khi mình học cả hai nhân vật ủng hộ còn cái người thứ ba là Kantaka horse. Mình không nói cái ngựa nó buồn, nhưng mà quý vị để ý có đi Phật tích tới đó thì sau khi mà tới viếng thăm Kabilavatthu rồi đó, thì đi tới chỗ cái con ngựa quần trắc á, nó bỏ cái thân vật lý này. Thì sau khi mà thái tử đi tu rồi đó, con ngựa kiền trắc đi về với Sanak á, thì ít lâu sau, thời gian ngắn con ngựa kiền trắc mất luôn. Thì con ngựa kiền trắc khi mà nó mất á, nó thăng thiên, nó sanh vào cõi trời. When the Kantaka horse passed away, our time is was born up to two-star heaven. Đó thì mình học là ba cái nhân vật ủng hộ nha. Thì đại chúng nắm thêm, hôm nay chúng ta học được nhiều mấy cái điều đó, nhiều cái ý nghĩa đó. Thì nhất là cái sự ủng hộ là có ba nhân vật là Yasodhara và Sanak và con ngựa kiền trắc. Dạ, Nam Mô Buddhaya. Trước khi before we stop here and trước khi mà dừng lại thầy mời cô Từ Bi Lạc á, cô có cái ý gì thêm không? Mời cô chia sẻ một ý cho đại chúng nghe cho vui. Hồi giờ cô học gì không? Cô mời cô. Dạ, thưa thầy, con thấy là công chúa Yasodhara đó là một người rất là hiền, rất là tốt. Công chúa đã hy sinh tuổi xuân của mình, hy sinh cái lòng hy sinh này rất là cao cả để mà ủng hộ thái tử đi tu. Chứ nếu không thì công chúa đã gây lên tiếng động bằng cách làm cho đứa con thức dậy thì báo động cả hoàng cung. Thì vua cha hay rồi thì vua cha đâu có cho thái tử đi hết. Con thấy là lòng hy sinh của công chúa rất là cao cả, hy sinh cả tuổi xuân của mình để mà chung thủy với thái tử. Ở nhà thì chỉ là không son phấn, không trang điểm, không gì nữa hết, giữ cái lòng chung thủy với thái tử cho đến khi thái tử thành công trở về. Con thấy được cái đó.
Dạ mời cô Diệu Thúy nói cái ý này rất là hay. Dạ mời cô. Cô Từ Bi Lạc mentioned about the princess. She's a very good wife. You know, she's willing to leave her young age, you know, and then she's not really, you know, lead a more normal life, just like Thầy just mentioned. And she's supporting the prince, you know, 100%, you know, and then waiting for the day that he come back to, you know, for the good life, you know, for the benefits later on. That she's very good. Và không có trang điểm, không có đánh phấn đánh son nữa. Yeah, and then she's not makeup, you know, and then you know, and just live a normal life, not really dress up or, you know, something like that. When she have a faithful life with Princess Atta, her husband, other time she live strong life, faithful life, and many men who live around her down there to close to her. Now I avoid you. I avoid you because you are good wife. You keep your life very pure, and I avoid you. I support you. I avoid you. What you did, and I support you. What you do, I support you. Rồi cuối cùng cảm ơn cô Từ Bi Lạc đã có một cái ý chia sẻ, và trong cái vị trí này mà nếu cô Từ Bi Lạc chắc cô cũng cố gắng đó, vui lắm á. Rồi cuối cùng kính chúc đại chúng được an vui. Right now, thank you so much for your learning and Dharma discussion together. Today, new learning, new discussion, and new idea. When we are well-trained disciple or well-trained student of the Buddha, weekly we study new one, and other time we have a strong Dharma, like sister and brother here, and study the Buddha teaching. Other time we have strong view, right view, right talk, right speak like that. Other time we go somewhere, we say the Dharma of the Buddha. Other time we say the Dharma very confidently. You see, say something like brother Minh Đạo say the Dharma in English, but somebody who didn't understand English, but they know your mind. And sister Diệu Thúy say, I hope if you speak Vietnamese, maybe I understand more. But right now, few months ago, but our strong Dharma, have strong Dharma, and we are very happy. The more we learn, the more we have Dharma knowledge. That's why we apply and practice the Buddha teaching in our daily life more and more. Namo Buddhaya, Namo Dhammaya, Namo Sanghaya. Now sharing the merits. May the day be well and the night be well. The day and night whose system our auspicious. All the bearers are peaceful. May the Buddha and Bodhisattva bless and protect us on any time and anyway. May you be well, may you be happy, may you be peaceful, may you be healthy. May all living things and living beings on earth be well, happy, peaceful, healthy, and be free from suffering, greed, anger, delusion, hatred, ignorance, violence, and coronavirus pandemic quickly. Thank you so much for your listening and Dharma discussion together.